Vâng, mến chào quý vị đã quay lại với Huế Review. Quý vị và các bạn thân mến, hiện tại thì chúng ta đang di chuyển trên cầu Đông Ba. Và hôm nay là một ngày hết sức đặc biệt đối với Huế, đối với những người dân xứ Huế. Dù là ở Huế hay là xa quê, ở trong nước hay là ở ngoài nước, thì ngày hôm nay là một ngày hết sức có ý nghĩa và là một ngày hết sức đặc biệt. Tại sao Huế Review lại nói nó đặc biệt? Bởi vì hôm nay là ngày 23 tháng 5 âm lịch, thưa quý vị, là ngày tưởng niệm đặc biệt của Huế, nơi năm xưa là một cái chiến địa đẫm máu trong thất thủ kinh thành Huế năm Ất Dậu năm 1885. Vào ngày này, một biến cố đau thương đã xảy ra ở kinh đô Huế, và đó là trận chiến ác liệt giữa quân đội Triều Nguyễn với quân đội Pháp vào đêm 22 rạng 23 tháng 5 Ất Dậu nhằm ngày 5 tháng 7 dương lịch. Và ở dương lịch bây giờ là ngày 2 tháng 7, cách 3 ngày so với quá khứ thôi quý vị. Và nếu những ngày này các bạn đến Huế thì các bạn sẽ chứng kiến được một cái lễ tưởng niệm rất đặc biệt, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 5 âm lịch, thưa quý vị. Và lịch sử gọi cái ngày 5 tháng 7 năm 1885 là ngày thất thủ kinh đô, và người Huế gọi ngày 23 tháng 5 âm lịch là ngày giỗ chung của Huế. Và chúng ta đang di chuyển trên đường Mai Thúc Loan. Huế Review muốn dẫn quý vị đến một cái địa điểm, đó chính là miếu Âm Hồn. Miếu này được bà con, được người dân xung quanh đây lập nên, và người ta gọi một cách thân thương đó là xóm Âm Hồn, nằm cạnh cửa Đông Ba, là cái cửa mà lúc này chúng ta đã di chuyển qua, thưa quý vị. Tại vì sao người ta lại lập cái xóm Âm Hồn ở nơi này? Bởi vì đây là cái nơi mà có số người chết nhiều nhất trong biến cố năm đó. Quý vị cũng có thể thấy năm nay tuổi ở đấy là xóm bên tôi cũng khô miếu Âm Hồn. Ở đây là những cái lễ vật trong ngày giỗ. Và quý vị có để ý kỹ thì cái lễ vật trong ngày giỗ phải có một dĩa cơm vắt, tức là cơm nắm, để người ta mang theo khi chạy loạn. Có một cái bình nước chè xanh rất to, vì năm đó là mùa hè, người ta rất khát nước. Và một bếp lửa để các oan hồn run rẩy được sưởi ấm, vì năm đó có nhiều người chết vùi dưới sông hồ hào nước bao quanh kinh thành. Thật sự khi đến cái khu vực miếu Âm Hồn thì Huế Review cảm thấy lạnh người, thưa quý vị. Và có lẽ những cái bà con, những người dân xung quanh khi mà đến tế thì chắc có lẽ cũng cảm thấy như vậy. Vào cái thời điểm năm đó thì theo chia sẻ của một số quý vị bố lão, thì cái thời điểm đó là họ tập kết xương cốt về ngay ngã tư Đông Ba và Tâm Hòa, và sau đó thì đưa lên chôn cất ở nghĩa địa. Và dân chúng ở trong xóm thì tự nguyện góp tiền xây miếu để thờ hương linh của những người đã khuất, và gọi là miếu Âm Hồn. Suốt từ năm đó đến tận hôm nay thì cứ đến ngày 23 tháng 5 âm lịch, dân chúng trong xóm vẫn tự nguyện góp tiền làm lễ cúng vong linh của những người tử nạn. Quý vị có thể thấy những cái bảng đó ghi tên những cái quý vị góp tiền để thờ cúng, để cúng 23 tháng 5 âm lịch hàng năm, được bỏ ở phía ngoài. Còn đây là những cái lễ vật mà được bố trí cũng xung quanh miếu Âm Hồn. Miếu làm lên cũng rất là đẹp, thưa quý vị. Bây giờ được trùng tu và nhìn
rất là bề thế, để nhớ về một cái quá khứ, một cái thời điểm hết sức đặc biệt mà chỉ có người dân Huế mới làm được điều này. Vào năm 2013 thì đàn âm hồn được xếp hạng di tích lịch sử. Đấy, cái đàn âm hồn thì nó nằm bên phải phía trước hoàng cung để thờ cúng đồng bào. Huế Review cũng muốn giới thiệu cái miếu âm hồn này cho quý vị xem. Và tại vì sao thì lại gọi là ngày giỗ chung của Huế? Bởi vì đó là ngày kinh đô cuộc khởi, nhưng cũng là ngày trọng tang, là ngày đau buồn tột cùng của người dân Huế. Vì vậy mà người dân cố đô xem ngày 23 tháng 5 âm lịch là ngày giỗ chung của Huế. Và không chỉ là người dân trong kinh thành mà cả người dân ngoài thành, ở chợ Đông Ba, rồi phố Giáo Hội, bờ Nam sông Hương, và dường như là mọi phố phường, làng xóm đến khắp tỉnh Thừa Thiên Huế đều không quên ngày giỗ chung. Họ gọi giản dị là cúng 23 tháng 5. Và đó cũng là cái thời điểm mà chủ quyền đất nước chính thức rơi hoàn toàn vào tay của thực dân Pháp. Nếu như mà những ngày này mà quý vị đến Huế thì từ 23 tháng 5 cho tới cuối tháng, những ngày cuối tháng, thì sẽ thấy những cái lễ vật được bày cúng ở phía ngoài, nhà nhà người người đó đều cúng ngày 23 tháng 5. Tuy nhiên thì tùy thuộc vào những cái thời điểm và điều kiện của từng gia đình, mà có gia đình cúng trong ngày 23 tháng 5, cũng có gia đình cúng từ ngày 23 tháng 5 cho tới cuối tháng 5. Và cái lễ cúng ngày 23 tháng 5 của người Huế là một cái lễ cúng hết sức đặc biệt và duy nhất có ở Huế mà thôi. Một cái lễ cúng mà có thể gọi là nặng tình đồng bào và nghĩa nhân văn. Từ dân chúng cho tới triều đình nhà Nguyễn thì cả chính quyền trước năm 75 lẫn chính quyền hiện nay đều tổ chức lễ tưởng niệm cho đồng bào chiến sĩ thất thủ kinh đô. Và qua thời gian, ngày thất thủ kinh đô đau buồn đã trở thành một ngày tưởng niệm đặc biệt của Huế. Và đi trên những cái con đường phía trong thành nội thì Huế Review có một cái cảm giác hết sức là êm ả. Đúng là cái ngày tưởng niệm nó tạo cho ta một cái cảm giác hết sức là bình yên, bởi vì đây là một ngày tang thương đó. Và có lẽ biết được điều này mà người dân xứ Huế hết sức là nhẹ nhàng và sâu lắng trong những ngày tế cúng như thế này. Quý vị còn có thể thấy là trên cái con đường chúng ta di chuyển bây giờ thì cũng được trồng các cái hoa lá, cây cối bây giờ nó cũng mọc lên rất là nhiều. Và đặc biệt thì trong một cái thời điểm mà hết sức nhạy cảm, cái thời điểm mà dịch bệnh đang hoành hành, thì cái lễ cúng ấm hồn cũng như những cái lễ cúng ngày 23 tháng 5 thì không tập trung đông người. Chính vì vậy mà nó cũng không rầm rộ như những cái thời điểm mà trước. Thậm chí là năm 2020 vừa rồi thì cái lễ tế âm hồn nó cũng được diễn ra rất là long trọng. Nhưng mà năm nay thì trong cái thời điểm mà các cái số ca mắc Covid ở trên đất nước càng ngày càng tăng, thì cái việc mà cúng âm hồn, tế âm hồn nó cũng diễn ra hết sức là đơn sơ. Nhưng mà dù như thế nào đi chăng nữa thì bà con xứ Huế vẫn cúng vào cái ngày 23 tháng 5 âm lịch này. Và cùng nói qua cho quý vị biết về cái sự kiện này, tại sao được gọi là ngày thất thủ kinh đô năm 1885. Là bởi vì có một nhân chứng sống đã từng kể lại rằng vào khoảng 3 đến 5 giờ sáng ngày mùng 5 tháng 7 năm đó, tức là năm 1885, thì binh bộ thượng thư Tôn Thất Thuyết đã phát lệnh cuộc tấn công vào hai mục tiêu lớn của quân đội Pháp tại Huế,
đó là khu sử quán Pháp nằm ở cạnh bờ nam sông Hương, tức là cái địa điểm mà trường Đại học Sư phạm bây giờ đấy quý vị. Và thứ hai là trấn Bình Đài, là nơi mà quân Pháp vừa chiếm đóng. Lúc đó thì súng thân công trên thành đồng loạt phát hỏa, khói lửa bốc lên ngùn ngụt và bao phủ hai mục tiêu. Trời vừa sáng thì quân Pháp lại phản công. Ba cánh quân của Pháp với súng đạn Tối Tân, Đài Bắc và tàu chiến yểm trợ đã tràn vào kinh thành từ nhiều hướng. Quân triều đình không cản khư nổi và phải tháo chạy. Tình thế nguy ngập thì vua Hàm Nghi cùng với hoàng gia và quân thân phải rời khỏi kinh thành. Đến khoảng 8 giờ sáng thì lá cờ tam tài của Pháp đã xuất hiện trên kỳ đài. Quân Pháp tràn vào kinh thành lúc này đã không còn vua. Và chỉ trong một buổi sáng mà sát người lá liệt, cả quân lính lẫn dân thường. Họ chết do súng đạn, lưỡi lê của Pháp, và chết do hoảng hốt dẫm đạp lên nhau, rơi từ thành hoặc rớt xuống hào. Nghe đến đây thì chắc có lẽ quý vị cũng đã hình dung cái mức độ mà các cái vong hồn, những cái người ra đi trong cái trận chiến năm đó. Và theo như cái số liệu thống kê thì có hơn 1.500 người đã bỏ mạng trong cái lúc mà chạy thoát khỏi kinh thành, chạy thoát khỏi cái sự truy đuổi của thực dân Pháp. Họ dẫm đạp lên nhau từ vua quan cho tới thường dân. Và đó thực sự là một ngày tang thương, một cái ngày mà có thể nói là không bao giờ quên đối với người dân xứ Huế. Từ những người mà sống cái thời đại đó cho đến cái thế hệ mai sau, dù là những chứng sống hay là những người được nghe truyền miệng, thì rõ ràng là cái năm đó là một cái năm mà người Huế không bao giờ quên. Chúng ta đang di chuyển ở trên đường Ông Ích Khiêm, và như quý vị thấy thì khu vực kinh thành Huế bây giờ sau cái việc di dời người dân thượng thành thì bây giờ cũng đang tập trung để khai thác lại những cái điểm di tích và quy hoạch lại cái khu vực kinh thành Huế. Việc mà quy hoạch lại này nó mở rộng, và thứ hai nó thúc đẩy cái quá trình du lịch của kinh thành, và cho ta biết được một cái giai đoạn lịch sử, cái chế độ quân chủ cuối cùng của Việt Nam, đó là triều đình nhà Nguyễn. Và sau khi phát lộ thì cũng đã có những cái phát hiện hết sức thú vị, hết sức là đặc biệt về cái khu vực kinh thành. Cái thời điểm mà Huế Review đang đi là vào một cái buổi sáng ngày 23 tháng 5 âm lịch. Đấy. Chính vì vậy mà cũng khá là ít bà con cũng viết tế lễ. Ở đây thì cũng có một cái đài quan sát của kinh thành hồi xưa. Thì sắp tới Huế Review cũng sẽ giới thiệu cho quý vị về cái đài quan sát này, nếu như quý vị có nhu cầu. Ở đó thì cũng có rất là nhiều điều thú vị mà chúng ta có thể khám phá. Đây là con đường Tôn Thất Thiệp, thưa quý vị. Và cái bờ thành ở phía ngoài kinh thành, như quý vị thấy là cũng lộ rất là nhiều. Và bây giờ thì đi vào kinh thành thì chúng ta có cảm giác như đi vào một cái khu vực mà kinh đô ngày xưa, mà các vua, các quan cuộc sống trong đó. Và việc tồn tại một cái kinh thành Huế giữa một cái thế giới hiện đại như thế này thực sự là một cái di sản hết sức là lớn mà triều đình nhà Nguyễn đã để lại cho Thừa Thiên Huế. Mà nguyên nhân tại vì sao lúc nãy Huế Review lại đi ngang đường Ông Ích Khiêm, bởi vì hiện tại mà ở số 73 và 75 của đường Ông Ích Khiêm, phường Thuận Hòa, thì có một cái đàn gọi là đàn âm hồn. Thì thường niên vào ngày 23 tháng 5 âm lịch thì tại hai cái điểm chính trong khu vực thành nội là đàn âm hồn ở đường Ông Ích Khiêm và miếu âm hồn tại ngã tư Mai Thúc Loan
và Lê Thần Tôn mà lúc này Huế Review quay cho quý vị xem. Thì ở đây là một ngôi miếu là do người dân tự lập từ rất lâu, và người dân trong khu vực vẫn cùng nhau đến đây để bày biện lễ vật với tất cả các cái long thành, cùng nhau thắp nhang đốt đèn để truy niệm hàng ngàn chiến sĩ và đồng bào chúng ta đã mất trong đêm kinh hoàng, đêm kinh thành Huế thất thủ vào tay bọn thực dân Pháp xâm lược. Ngoài ra thì nhiều nhà dân vẫn tổ chức lễ cúng tưởng niệm vong linh những người đã khuất trong cái biến cố lịch sử này. Và có lẽ thì chẳng nơi nào trên thế giới cúng ấm hồn mà quy mô tổ chức lại có tính cách toàn dân như ở Huế trong cái ngày lễ cúng ấm hồn 23 tháng 5 âm lịch này. Và đây là một cái hình thức cúng tế mà các cái đơn vị tổ chức nghi lễ vừa có tính chất đơn lẻ trong từng gia đình, lại vừa có tính chất cộng đồng trong từng đoàn thể, tổ chức tập thể cũng như là cùng chung một ngành nghề, cùng ở một xóm khu dân cư. Và cái việc mà duy trì lễ tế ấm hồn thất thủ kinh đô hàng năm, nó không chỉ là sự tôn trọng lễ nghi, đạo lý của dân tộc và hợp lòng dân, mà nó còn là dịp để nhắc nhở một cái bài học lịch sử vẫn còn rất là nóng bỏng. Kẻ xâm lược dù ngang ngược tàn bạo đến đâu thì rốt cục vẫn phải thất bại trước dân tộc Việt Nam đã từng tuyên ngôn hàng năm trước, đó là Nam quốc Sơn Hà, Nam đế cư. Chúng ta đang di chuyển trên con đường Nguyễn Trãi, và có lẽ rằng thì dù là người dân ở Huế hay là kiều bào xa quê, những người con xa xứ, thì chắc chắn là cũng sẽ luôn hướng về cái ngày 23 tháng 5 âm lịch này thôi quý vị. Và nguyên nhân đó là tại vì sao để review lại quay những cái con đường trong thành nội để cho quý vị có thể nhìn lại những cái con đường mà quý vị đã từng đi qua. Thậm chí là cũng có những bà con chúng ta đã từng sống ở những cái ngôi miếu, ở gần những cái ngôi miếu, rồi hay là ở trên những cái con đường này. Và Huế Review cũng nhận thấy là cũng có một số gia đình hiện tại cũng đã tiến hành lễ cúng ngày 23 tháng 5 âm lịch rồi. Nhất là các cái cơ sở kinh doanh, các cái cơ sở buôn bán, thì cái ngày này cũng là một cái ngày rất là quan trọng đối với họ, để thứ nhất là để tưởng niệm, nhưng mà thứ hai là cũng để cầu mong dịch bệnh qua đi rồi buôn bán thuận lợi. Bởi vì đâu đó vẫn đâu đó thì vẫn còn tồn tại những cái âm hồn, những cái vong linh mà chết oan trong cái thất thủ kinh đô năm 1885 thưa quý vị. Con đường Thạch Hãn cũng là một trong những cái con đường mà nổi tiếng ở thành nội Huế. Có lẽ rằng thì cũng sẽ có rất nhiều quý vị là người định cư ở nước ngoài, và trên kênh Huế Review cũng là người sống ở cái con đường, những cái con đường trong thành nội này. Và cái ngày hôm nay là một ngày hết sức là đặc biệt và quan trọng đối với quý vị, đúng không quý vị? Thì nếu như có ai mà ở trong thành nội thì có thể là comment phía dưới video để có thể tưởng niệm về một cái ngày trọng đại, một cái ngày hết sức đặc biệt của kinh thành Huế. Chúng ta vừa thấy có một cái gia đình đã cúng rồi quý vị. Nếu như thường niên thì trong cái khoảng thời gian này mà chúng ta đi trên những cái con đường thì chúng ta sẽ thấy việc cung cấp cũng diễn ra rất là nhiều. Nhưng mà do năm nay là cái yếu tố dịch bệnh nó khá là phức tạp, chính vì vậy mà cũng có lẽ thì cũng một số gia đình cũng hạn chế để mà cung cấp trong cái thời điểm nhạy cảm này. Tuy nhiên thì trong lòng người dân xứ Huế thì lúc nào cũng nhớ về cái ngày 23 tháng 5 âm lịch. Tuy nhiên thì bây giờ cái ngày 23 tháng 5 âm lịch, việc cúng trong ngày này thì nó cũng không có nhất thiết, bởi vì sẽ được rải rác từ đây đến cuối tháng, đến cuối tháng 5 âm lịch. Do đó là
trong khoảng một tuần thì nếu như quý vị mà đi trên những cái con đường xứ Huế, đặc biệt là những cái con đường mà phía trong kinh thành Huế, thì quý vị sẽ thấy được những cái giáng thờ cúng, rồi những cái bàn thờ, những cái án thờ cúng quanh cái khu vực kinh thành. Và Huế Review cũng muốn gửi cho quý vị những hình ảnh, truyền tải những cái hình ảnh này cho quý vị, dù là người Huế đang ở Huế hay là người Huế đang ở xa quê, thì quý vị có thể nhìn lại một cái khung cảnh. Thực sự bây giờ thì Huế đã thay đổi rất là nhiều. Nếu như mà so với trước kia thì 1-2 năm trở lại đây thì Huế đã thay đổi và đẹp hơn hẳn so với cái thời điểm mà cách đây khoảng 10 năm, hay là cái thời điểm mà xảy ra thất thủ kinh đô. Thì Huế bây giờ đã thay đổi, đã hiện đại hơn nhiều. Nhưng mà dù hiện đại hay là thay đổi như thế nào thì cái ngày 23 tháng 5 âm lịch vẫn là cái ngày dỗ chung bà con xứ Huế. Và khi mà Huế Review nghe kể lại về cái chiến sự năm ấy thì thực sự mà nói là không khỏi bồi hồi xúc động và không khỏi đau đớn thay cho những cái vong hồn đã chết trong cái trận thất thủ kinh đô năm 1885. Quý vị đang đi ngang Hồ Tịnh Tâm. Hồ Tịnh Tâm bây giờ thì sen trắng cũng nở rộ, và như quý vị thấy thì cả cái lá sen, một cái màu xanh của sen rồi một màu trắng của hoa sen, nó bao phủ khắp Hồ Tịnh Tâm. Và cái thời điểm này thì nếu như quý vị đến Hồ Tịnh Tâm để ngắm cảnh thì cũng hết sức là tuyệt vời, bởi vì sen bây giờ ở đây đã nở rộ rồi. Và chúng ta đang di chuyển trên con đường Đinh Tiên Hoàng để đi ra một cái điểm, đó là đồn Mang Cá. Thì thực ra là ở phía sau cái doanh trại quân đội nhân dân bây giờ thì là cái trận binh đài mà trước kia Huế Review cũng đã quay cho quý vị xem về cái 13 cửa kinh thành. Thì trận binh đài cũng là một trong 13 cửa, và cái nơi đó cũng chính là cái nơi mà đóng quân của Pháp, và cũng là một cái địa điểm mà quân đội triều đình tập kích để mà đánh vào cái trận mà 23 tháng 5 âm lịch năm 1885. Tuy nhiên thì rõ ràng thì so sánh tướng quan lực lượng cũng như là về vũ khí thì rõ ràng là vũ khí của chúng ta hết sức là thô sơ, không thể chống chọi lại cái vũ khí hiện đại của thực dân Pháp. Tuy nhiên nó cũng đã thể hiện được cái lòng yêu nước của quân đội triều đình. Đấy, của vua quan triều đình đối với cái công cuộc mà chống thực dân, không chịu cái ách đô hộ, ách xâm lăng. Và nó cũng là một cái đòn để cảnh tỉnh cho tất cả các cái đối thủ, các cái quân xâm lược biết được là cái sự kiên cường và bất khuất của người dân Huế nói riêng và người dân Việt Nam nói chung đối với những cái ách đô hộ và cái ách xâm lược muốn đánh chiếm lãnh thổ của Việt Nam. Và quý vị đang di chuyển qua cái doanh trại quân đội nhân dân Việt Nam ở cái khu vực mà đồn Mang Cá. Thì ở đây trước kia cũng chính là khu vực mà trận binh đài và thực dân Pháp chiếm giữ sau khi mà chúng ta thất thủ Thuận An năm 1883, rồi cái điều ước Hạc Măng, rồi đến năm 1884 thì cái điều ước Paternotte công nhận sự bảo hộ của thực dân Pháp. Chính và cái địa điểm này mà khi mà thực dân Pháp chiếm đóng cũng đã vô hiệu hóa các cái hoạt động của binh lính của ta trong kinh thành. Đấy. Và hôm nay đến đây thì Huế Review cũng xin kết thúc video. Huế Review đã nói về một cái ngày mà là cái ngày dỗ chung của Huế
đối với những cái vong hồn đã hy sinh trong trận thất thủ Kinh Đô năm 1885. Và đến đây thì Huế Review cũng xin chào và hẹn gặp lại quý vị. Chúc quý vị luôn sức khỏe và đã có thể là biết thêm về những cái hoàn cảnh thực tế trong những ngày 23 tháng 5 âm lịch trong năm 2021. Và quý vị thấy video nó hay và ý nghĩa thì mong quý vị cho Huế Review một like, một lượt chia sẻ và đăng ký kênh, nhận chuông thông báo để nhận những video mới nhất về Huế. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.